Mẹ Phùng đề nghị tặng biệt thự 100 triệu đô để cầu xin Triệu Lệ Dĩnh tái hôn và phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh quá thẳng thắn. Người nhà, giới giải trí lại có thêm một quả dưa lớn. Mẹ Phùng Thiệu Phong lại đề nghị tặng biệt thự 100 triệu chỉ để cầu xin Triệu Lệ Dĩnh tái hôn. Hoạt động này còn kích thích hơn cả phim truyền hình. Triệu Lệ Dĩnh sẽ phản ứng thế nào? Cô sẽ thỏa hiệp vì con mình, hay sẽ kiên quyết từ chối? Hôm nay, chúng ta hãy cùng xem bộ phim tình cảm trong giới giải trí khiến mọi người ề nín thở. Nói về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Quá trình quen biết của họ khá lãng mạn. Hai người gặp gỡ và trở thành bạn bè trong quá trình quay về Vương quốc Phụ nữ. Không ngờ, chưa đầy một năm, họ lại hợp tác trong Nghe Bạn Có Biết Không? Lần này trong vở kịch, cặp đôi họ thủ vai đã có một cái kết có hậu tình khi họ bị chụp ảnh nắm tay nhau và đi du lịch. Thế giới bên ngoài đồn đoán rằng họ đang yêu nhau, nhưng cả hai đều phủ nhận. Ai mà ngờ rằng không lâu sau đó, họ lại trực tiếp đăng ảnh cưới lên các nền tảng xã hội, khiến đám đông bất ngờ và cư dân mạng bị sốc. Vào thời điểm đó, nhiều người không mấy lạc quan về cuộc hôn nhân này, cho rằng Phùng Thiệu Phong là đề tay chơi, thể hiện tình cảm với Dương Mịch. Hẹn hò với Nghê Ni, nắm tay Lâm Vân đi thăm Disney, đưa Quách Bích Đình ra mắt bố mẹ anh và có rất nhiều bạn gái tin đồn. Một số người còn nói rằng họ kết hôn vì mang thai. Triệu Lệ Dĩnh đã đăng ảnh cô đang xoạc chân để chứng minh rằng cô không mang thai. Kết quả là không lâu sau, cô tình cờ gặp nhau khi đang đi mua sắm với bụng bầu lớn. Và chính thức tuyên bố sinh con sau chưa đầy 2 tháng. Đứa trẻ chào đời chỉ sau năm là cảnh tác vào mặt quy mô lớn. Hơn nữa, hai người chỉ nhận được giấy chứng nhận, không tổ chức lễ cưới. Cư dân mạng bắt đầu đồn đoán liệu gia đình Phùng Thiệu Phong có không đồng ý với cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh hay không. Tuy nhiên, sau khi kết hôn, họ cũng có khoảng thời gian ngọt ngào, tương tác ngọt ngào trên các nền tảng xã hội, tay trong tay khi đi du lịch và tràn ngập tình cảm trong các chương trình cùng nhau. Khiến nhiều cư dân mạng không lạc quan về họ gửi lời chúc phúc. Nhưng ai mà ngờ rằng chưa đầy 3 năm sau khi kết hôn, khi con trai họ mới 2 tuổi, cả hai đã chính thức tuyên bố ly hôn. Họ khẳng định rằng họ xa nhau nhiều hơn là ở bên nhau, nhưng đây là cái cớ phổ biến trong ngành giải trí và không ai thực sự tin vào điều đó. Có nhiều ý kiến khác nhau về lý do ly hôn. Một số người nói rằng Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ được mẹ chồng công nhận lĩnh vực dệt may và có giá trị tài sản ròng lên tới hàng chục tỷ. Phùng Thiệu Phong là con một, đa tài và là sinh viên hàng đầu của Học viện Sân khấu Thượng Hải. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra trong một gia đình bình dân, trình độ học vấn thấp và xuất thân từ nông thôn. Mẹ chồng hy vọng cô sẽ rời màn ảnh để chăm sóc chồng con, nhưng Triệu Lệ Dĩnh là người phụ nữ coi trọng sự nghiệp và không muốn làm như vậy. Mối quan hệ giữa mẹ chồng và con dâu căng thẳng. Phùng Thiệu Phong là con trai cưng của mẹ. Triệu Lệ Dĩnh không chịu nổi nên đã đệ đơn ly hôn. Người khác nói rằng Triệu Lệ Dĩnh không yêu Phùng Thiệu Phong chút nào. Nhưng cô đã kết hôn khi đủ tuổi kết hôn và thấy Phùng Thiệu Phong có điều kiện tốt. Thậm chí còn có một quả dưa hấu lớn. Chưa đầy nửa năm sau khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, một phụ nữ thành đô đã tiết lộ lịch sử trò chuyện của cô với đồng thời cũng chia sẻ những câu chuyện hẹn hò thú vị trong khách sạn. Viết tắt EFFF đã sớm bị cư dân mạng nghi ngờ là Phùng Thiệu Phong. Mặc dù hãng phim nhanh chóng làm rõ rằng đó là tin đồn do Photoshop tạo ra. Nhưng quả dưa hấu vẫn gây ra rất nhiều tiếng vang và Phùng Thiệu Phong có biệt danh là Pháp Thuận Phong. Sau khi ly hôn, hai người phát triển hoàn toàn khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh chỉ bị trầm cảm trong một thời gian ngắn, sau đó cô nhanh chóng cống hiến hết mình cho sự nghiệp diễn xuất. Sự nghiệp đó giống như một trò lừa bịp. Mỗi lần quay phim, cô đều thành công chuyển mình từ phim thần tượng sang phim nghiêm túc. Cô cũng được cả nước khen ngợi nhiều lần, là một nữ diễn viên hàng đầu có thực lực. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong có rất ít tác phẩm, sau khi ly hôn anh càng trở nên im ắng hơn. Một số cư dân mạng cũng tiếc. Mẹ của Phùng Thiệu Phong thấy con trai mình ngày càng trầm cảm,
cảm thấy đau khổ. Bà quyết định hạ thấp địa vị và khiêm tốn cầu xin Triệu Lệ Dĩnh tái hôn. Bà không chỉ hứa sẽ tặng Triệu Lệ Dĩnh một ngôi nhà sang trọng trị giá 100 triệu nhân dân tệ ở Thượng Hải mà còn nói rằng sẽ tổ chức một lễ cưới hoành tráng cho Triệu Lệ Dĩnh. Thậm chí còn chơi bài tình cảm để Triệu Lệ Dĩnh cân nhắc đến đứa con. Ngay khi tin tức này được đưa ra, cư dân mạng lập tức chia thành hai phe. Một nhóm khuyên Triệu Lệ Dĩnh nên tái hôn trong phần bình luận, Phùng Thiệu Phong buồn chán, rõ ràng là vẫn còn tình cảm với cô, đứa trẻ còn nhỏ như vậy. Tổn hại lớn nhất của việc ly hôn chính là đứa trẻ. Nhóm khác khuyên cô đừng ngu ngốc, đừng tái hôn, biết đâu Phùng Thiệu Phong lại lừa dối cô lần nữa. Gửi nhà sang trọng. Anh bảo nhà chúng ta có thể chi trả được. Phùng đã thờ ơ và từ chối một cách dứt khoát. Phản ứng này thực sự rất ngầu. Triệu Lệ Dĩnh đã đi một chặng đường dài, từ một vai phụ đến nữ diễn viên hàng đầu hiện tại, dựa vào nỗ lực của bản thân, cô ấy hoàn toàn không cần ngôi nhà sang trọng này. Cô ấy biết mình muốn cuộc sống như thế nào và sẽ không vì những yếu tố bên ngoài mà làm tổn thương bản thân. Đây chính là sự tự tin của những người phụ nữ độc lập hiện đại. 3 năm sau khi ly hôn. Nhìn vào tình hình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, một người tầm thường, một người có sự nghiệp lớn. Phùng Thiệu Phong có ngoại hình cao ráo, vóc dáng thanh mảnh và khả năng diễn xuất tuyệt vời, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại trong sáng và dễ thương, sự nghiệp viên mãn, khả năng diễn xuất của cô cũng khá tốt. Hai người xuất chúng này đến với nhau, khiến nhiều cư dân mạng phải ghen tị. Tuy nhiên, không ai có thúc trong vòng chưa đầy 3 năm. Điều này thực sự gây bất ngờ và khó chấp nhận đối với người hâm mộ. Bây giờ, đã 3 năm kể từ khi hai người ly hôn. Nhìn lại tình hình hiện tại của cặp đôi, khoảng cách là rõ ràng. Đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh, người đã hoàn toàn mở ra một cái con đường rộng mở khi hoàn toàn mới kể từ khi cô chia tay Phùng Thiệu Phong. Vào tháng 12 năm 2016, bộ phim hài ma thuật Tây Du Ký Vương quốc phụ nữ do Trịnh Bảo Thụy đạo diễn chính thức khởi quay. Trong phim Triệu Lệ Dĩnh vào vai nữ vương của Vương quốc phụ nữ, Phùng Thiệu Phong vào vai Đường Tăng. Thông qua tác phẩm này, mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Dĩnh và Triệu Lệ Dĩnh đã đan xen vào nhau. Trong vở kịch, nữ vương của Vương quốc phụ nữ đã yêu Đường Tăng ngay từ cái nhìn đầu tiên, còn ngoài vở kịch, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Dĩnh. Chính vì tác phẩm này mà họ đã thiết lập nên mối liên kết không thể tách rời. Sau khi hoàn thành quá trình sản xuất, Phùng Thiệu Dĩnh và Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ liên lạc. Cho đến tháng 4 năm 2017, hai người vô tình bị người qua đường phát hiện đang ăn lẩu cùng nhau. Thậm chí có cư dân mạng còn chụp được ảnh họ mặc đồ đôi khi hẹn hò và cùng nhau trở về khách sạn. Tin tức gây sốc như vậy đã khiến nhiều cư dân mạng bất ngờ. Kể từ khi tin tức được tiết lộ, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dường như đã mở kinh nhâm và kinh độ, tên của họ thường xuyên xuất hiện trên các tìm kiếm hot. Chỉ tính riêng năm 2017, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã nhiều lần chụp ảnh cùng nhau. Vào tháng 9 năm nay, Triệu Lệ Dĩnh bị một nhiếp ảnh gia chụp được cảnh ngủ qua đêm tại nhà Phùng Thiệu Phong. Vào tháng 10, Phùng Thiệu Phong bay, sau đó hai người xuất hiện cùng nhau trong một khách sạn. Đáp lại những tiết lộ này của cư dân mạng, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không hề có bất kỳ kiêng kỵ nào, thậm chí còn đóng chung trong bộ phim truyền hình Nghe bạn có biết nó nên xanh, béo, đỏ và gầy không? Trong quá trình quay phim, Triệu Lệ Dĩnh cũng chủ động nắm tay Phùng Thiệu Phong, trông giống như một cặp đôi đang yêu nhau. Năm 2018, scandal của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong liên tục xảy ra, đặc biệt là vào tháng 8. Khi có tin đồn Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai 3 tháng, studio của Doanh Bảo đã ngay lập tức làm rõ tin tức này. Người ta cứ nghĩ rằng cả hai sẽ tiếp tục che giấu mối tình này. Nhưng không ngờ vào tháng 10 năm 2018, họ đã bỏ qua quá trình công khai mối quan hệ và tiến tới hôn nhân trực tiếp. Ngày 16 tháng 10, sinh nhật của Ố đã có giấy chứng nhận kết hôn. Tin tức lớn này thực sự khiến cư dân mạng bất ngờ và ngay lập tức gây ra mức độ nhiệt cao.
thậm chí khiến Weibo gần như tê liệt trong một thời gian, hệ thống cũng gặp một số vấn đề nhỏ. Chưa đầy 4 tháng sau khi hai người công khai mối quan hệ, Phùng Thiệu Phong đã đăng lên mạng xã hội. Bạn có biết không, hẳn là một gia đình 3 người. Ngay sau đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng đã trả lời, hãy chờ xem, chào mừng năm 2019. Tin tức bùng nổ liên tục khiến nhiều cư dân mạng sốc, nhưng nhìn chung khán giả vẫn lạc quan về sự kết hợp của cả hai. Suy cho cùng, cặp đôi này đều có điều kiện tuyệt vời về cả ngoại hình và sự nghiệp, quả thực là một cặp trời sinh. Không ngờ, khi hai người kết hôn và chào đón đứa con khi tương tường. Cuộc hôn nhân đã kết thúc trong vòng 3 tháng 4 năm 2021. Studio của Triệu Lệ Dĩnh đã ra tuyên bố rằng hai người đã chia tay trong hòa bình và chính thức chấm dứt cuộc hôn nhân của họ. Tin tức này thực sự khiến người hâm mộ cảm thấy tiếc nuối. Cặp đôi có tương lai tươi sáng này đã tuyên bố kết thúc cuộc hôn nhân chỉ sau 3 năm chung sống, và sự việc này cũng ảnh hưởng rất lớn đến Triệu Lệ Dĩnh. Từ khi Doanh Bảo mang thai đến khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung sự chú ý chủ yếu vào gia đình. Trong thời gian này, Doanh Bảo hầu như không phát hành tác phẩm mới nào. Phải đến khi họ chính thức ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh mới quyết định tiếp tục sự nghiệp. Tuy nhiên, Doanh Bảo đã biến mất khỏi tầm mắt người hâm mộ trong 2 hoặc 3 năm. Vì vậy cô rất cần một tác phẩm thành công để xây dựng lại danh tiếng trước đây của mình. Vì vậy, vào năm 2020, Hạnh phúc cho vạn gia đình, có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh đã ra đời. Ngay khi tác phẩm này được phát sóng, nó đã nhận được sự khen ngợi từ nhiều khán giả. Đặc biệt là diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong vở kịch, điều này thật tuyệt vời. Với khả năng diễn xuất vững chắc của mình, cô đã thành công trong việc xây dựng hình ảnh một người phụ nữ nông thôn tự nhiên, giản dị, hèn nhát và dũng cảm. Ngoài ra, Triệu Lệ Dĩnh còn cho ra mắt The Thewin Blauhan Summer vào năm 2022. Hai tác phẩm này đã trở thành hai cột mốc quan trọng nhất trong sự nghiệp của cô. Chính nhờ sự ra đời của chúng mà Triệu Lệ Dĩnh đã thành công bước vào một con đường rộng mở khác. Vào tháng 1 năm 2023, Triệu Lệ Dĩnh đã được đề cử giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim truyền hình thường niên lần thứ nhất của CCTV cho vai diễn Hà Hành Phu trong tháng 5 cùng năm. Triệu Lệ Dĩnh đã được đề cử giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Hoa Mộc Lan Thượng Hải lần thứ 28 cho vai diễn trong bộ phim cổ trang The Thewin Blauhan Summer. Thoát khỏi xiềng xích của tình cảm gia đình, cô đã hoàn toàn lột xác thành một người phụ nữ hướng đến sự nghiệp. Đây cũng là lần thứ 3 cô được đề cử giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Hoa Mộc Lan. Năm nay là một năm rực rỡ đối với Triệu Lệ Dĩnh, đặc biệt là vào đầu năm. Vai diễn Hách Tú Bình của cô trong Điều 20 đã mang đến không ít cú sốc cho khán giả. Hình ảnh người mẹ câm không nói được này đã giúp Triệu Lệ Dĩnh thể hiện một màn trình diễn cảm động. Tác phẩm này là lần hợp tác đầu tiên giữa Trương Nghệ Mưu và Triệu Lệ Dĩnh. Sau đó, Trương Nghệ Mưu đã bình luận về Triệu Lệ Dĩnh, tôi đã luôn có ấn tượng này về cô ấy trước đây. Nhưng sau khi hợp tác, cô ấy như khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đã có bước đột phá trong Nghe Hạnh Phúc Muôn Nhà và Phong Thổi Nửa Hè. Thì diễn xuất của cô trong Điều 20 đã đạt đến một tầm cao mới. So với các nữ diễn viên cùng đẳng cấp trong giới, Ứng Bảo đã bỏ xa họ. Đặc biệt tại lễ trao giải Phi Thiên lần thứ 34 được tổ chức gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn Từ Bán Hạ trong phim truyền hình Về Phong Thổi Nửa Hè. Thành tích này đã tạo ra khoảng cách đáng kể giữa cô và các diễn viên sau 85 khác. Ngoài ra, Triệu Lệ Dĩnh còn nhiều tác phẩm sẽ được phát sóng trong năm nay, bao gồm phim truyền hình Trong Thế Giới và phim điện ảnh Trái Tim của Kiều Yến. Có thể nói, những nữ diễn viên năng suất cao và chất lượng cao như Triệu Lệ Dĩnh là rất độc đáo trong ngành giải trí. Triệu Lệ Dĩnh cũng đã thể hiện rất tốt trong các bộ phim Quốc khánh The Round to Fire mà cô đóng chính vẫn còn đáng nhớ. Lưu Diệp, nam diễn viên đóng cặp với cô trong bộ phim, đã đưa ra đánh giá này về Triệu Lệ Dĩnh.
Mỗi mối quan hệ đều có sự phức tạp và vẻ đẹp của nó. Trong những khúc quanh này, chúng ta dường như có thể nhìn thấy một số bóng mờ về tình yêu, hôn nhân và lòng tự trọng. Về việc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng có tái hôn hay không, có lẽ chỉ có thời gian mới có thể đưa ra câu trả lời, chúng ta hãy cùng chờ xem. Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hoan nghênh để lại lời nhắn trong phần bình luận.